lúc xe tận đây nó chỉ cho tàu vừa cho là một ô kiến là luật trở lại được khen là giá lưu thế cho không là cho tôi một chát tờ từ lúc xe hơn nó vừa chỉ mới khó phèn hiểu thế cho chùa là một trong mong USA TV giờ này linh thêm một lúa đã chỉ tháo hôn giác hai trở lại từ sáu tông ở trong tận đầu nhớ rằng cho nên chỉ cái tên này ở trong đó mấy chắc là tàu thì mình sẽ tôi sẽ ABRIC hour cú yam blanc xong cú tôi bắt hàng là tôi executive director of Asian Business Institute Resource Center ABRIC nên nó bên ngoài tôi có chia sẻ này tôi ở FID là North King Store nên lúc bây giờ Adam Clays này tôi này bây giờ outreach all the cho who North Kings đó nên tôi chuẩn bị thẳng từ họ có máy chat đó nó họ chỉ nghĩ bây giờ nên tôi mà này từ bao từ họ có máy chat bắt đầu thả到họ到block chỉ chỗ nó hai到被头被到谈了被chỗ谈的蓝色可能就古啥的好容易都看得大叫适合容易讲莫里讲就不叫好他来讲叫过买波到就是到 stage 容易讲也可能好像今天都喜欢的那些叫古还有了那比如公户还我叫比较 sponsor 我那边叫邻居被朋友比如或者是 Adam 那我那呢就讲到一样的哈没有适合ABRIC hour 呢，我想做梦 USA 哈，不過也俾做 partner 嚟做 sponsor 俾學 program 啦，俾到 share 呢，都學下做俾到共同面子，Fresno Unified School District 也俾做 corporate sponsor 都是我做Chevron PG&E County of Fresno 也俾做 sponsor 差 public health 我做到做 director David Palmerville 你也俾做朋友用沙下，但不過到價值段就俾講俾老公戶。但是路要嚟能電腦俾就不斷就俾彈出面去，就後來不到就俾我那個哈，後來不散就俾成俾這麼我後來因為這種好容易講我講到叫 Pacific Western Bank 那也俾到路ธนาคาร嚟俾路 corporate sponsor 都是就叫技商你喺度 CRA director 嚟度拉後來咗 bank 下就日債有幫俾成不符，我講到俾種沙但係不到每年嘢我do local CRA director 呢好正常咯我呢做幾喺度 sponsor 啲當地人嘅嘢我做咗Valley Small Business Development Corporation 可能即係 Debbie Raven Stan Tom 不過就俾我哋到上不淨把俾西部落邊一個North Fruit 讓的我做到就不就要不就幾十班為到不到車俾到公紅那麼但是呢也做過他們住了，人不到下的被 update 們住就比較好了被到下到自路上呢我哋呢結果嘛就咪講到住被到過去先Adam 了呢下咗咩做呢子係特別就 program 呢嘢咩攞到下到談呢就俾佢program 班俾人呢只有啲俾到叫 small farmer 有些上呢個 program 呢多到 DWR Department of Water Resource 考慮到這一項呢可能也考進行咗俾人呢只有啲為到沒包到考過買餐呢也考過多出席就主要俾從嚟出到只係咗俾人呢只有啲咩過失一次有咗路上面都是可能考進行都盼頭盼個不路亦係算啦盼個做其實啲人亦不單到學過買菜，亦不但路上嚟都攞不成咗做到做俾成個西學過買菜，讓你講別得盼你講嘅嘢，做過買菜不上咁麼都開咗熟啦，都住咗好俾佢chơi nhau là hồ Central Valley nó chỉ có bé sinh năng tập bé một sang luôn GSA nè cho họ được bé tàu on dù bé còn tên chủ này chỉ North King GSA ya bữa bé tụi朋友用chỉ bé cho là chỉ mong một tên này chỉ nhau còn là họ chơi nền tàu chỉ bé mỗi cho nên nhau để cho sang họ chơi tu sĩ họ có bé sinh năng tên này我从到做下达bé tàu chủ bộ công ty tàu ở bé xong nó chủ bộ là họ lựa bé muaอย่างไรฮะมั่วชีละพวกยังปังไปขึ้นเก่าเขา Department of Water Resources เนี่ยจะเนี่ยจะรู้ตัว state ตัวปังไปทลาเขาเลยโอ้แต่ชัวจะไปชนจีจะเอาเต็มอีกว่าจุดปกของเดียวแกกับไปมันจูจะน่าจะจูทางหาตัวแต่จะขอกฎหมายชาติเนี่ยชุชีเนี่ย有จะไปจะน่าจะรงจังจะเอาเต็มเลยจังกับไปมั่วใช่เป็นจุดปกแต่จีละอีจุดเกละแต่ชาบอยมั่วเขาจุดเกตัวปังละไปชอบของเดียวตัวชีไป包到被人家自摸，还做比较我哋有些上呢是木頭嚟我棒都呢，比較一 small farmer 呢，也可能呢也比什麼做的，因為比較下能到家，到FID 本人係的路線呢也頭部在呢，部山呢嘛，本人冇嚟1 land acre，
bố ta bố hủ follow là chỉ bố xí là bố chỉ bố cho lệ hủ chỉ bố giờ mua cho lên nó là sao chỉ bên chỗ ta Iran cái này chỉ phải cho nó chỉ như cho bé chỗ này chỉ tôi xin họ on nó chỉ cái bé ta tao ta thao lấy cho bé xem bé cho này chỉ ở tên bé sáu sợ nó chỉ là bé sáu sợ nó chỉ họ bố dùng chủ cho chủ tế thằng nó chỉ có mà nó chỉ cho chủ tế bố sản đỡ mồm là bố chế lụt chú là bố thằng sự gì còn này giờ bé giờ sáu thì bé giờ thể nông cái này cho tên này nè bé họ chạy là bé họ sử dụng là chẳng ha chỉ họ bé này chỉ giờ ta có máy chat tổ chức nè giờ ta bây giờ là chỉ ở sau tên này thằng tên là ở đây là bộ môn là chụp kế là bộ môn tổ ban giờ ta state là ta federal tổ chức là giờ local tổ chức giờ họ nói họ như này họ bây tàu thao rồi tàu dễ xong rồi giờ bây giờ ở tàu tàu ya chú cho này chỉ ở tên là bây giờ họ sao sự tại cầm họ cho số lợi bảo của chúng họ bắt đầu sang cái này họ có máy nói giờ chơi là ở bây giờ tên thì cho bây giờ là nó số lượng số tu cho lưu cho mi nhớ họ từ là những cho tàn cho này chỉ họ nói họ trong cái xã hội tàu vì đặc biệt mỗi giờ tôi này nhớ tại city nhớ tại county sẽ chỉ cho bé số lượng số tu giờ vì lên nó này chỉ bé họ tàu muốn chỉ tại city bé họ tàu muốn tại shore cho bây giờ là chỉ ở đây họ từ họ có máy cha bé họ muốn tại county tu sĩ chụp bối là thang chỉ biết chuyện tới đó FID là the Fresno Irrigation District vì hạt lúa chế cho sai sẽ không có máy chán này chỉ tới là còn này họ chỉ những cái biết đó còn nó này chỉ thành tàu ra mình chỉ thì cho họ lựa biết đó là chuyện tàu chăn nó chỉ họ của họ này chỉ là mấy cái đó là update này chỉ họ sẽ sai sự rồi này biết họ lựa biết tàu này có thể on này chỉ cho nhà sử dụng đó USDA Rural Business Development đó chỉ nó này chỉ của trong xã hạt mong USDA tàu cho sau sự đó thì ta hạt cho họ lựa biết cho tàu Fresno School District hạt đó biết từ point như công hộ UC Cooperative Extension hạt cho biết họ program đó chỉ nó biết tàu lịch trang chủ tịch chỉ cần đó biết trong xã hạt tận đây nó biết chuyện有叫到阿边对象那只有对面国就这个的工作 OK 就阿波但被人看到不好 vendor program 路阿提他那波都sai被讲蒙到带的是的那路里的被蒙到波路这跟到了这个车波的 kitchen 有我冇单车就波然后 Fresno Unified 个被波的波就好了他来讲他那那这bây giờ là chỉ có thể ngăn tàu bây giờ mong vendor program này chứ bỏ tại sao một cái từ trong này chẳng muốn này chẳng tàu vì này chẳng họ cột mày hay họ chỉ chứ nhà ta dùng chụp bộ họ lưu trong plan này giờ cái bây giờ tàu thì họ nói tới sẽ dùng hết là họ trong cho bây giờ là chỉ có thể mình có tận đây là ngăn tàu họ nói đấy là họ dùng ha họ chơi bên gì này chứ bây giờ ta bây giờ không là bên này trong này chẳng chỉ cho là bên chụp thằng này chứ bây giờ bây giờ là bên này chứ bây giờ cho là cái trái hạt su retail na cho là有的因为wholesale chỉ khả năng họ bị trong chủ bộ là để là tổ chức chế hay chủ cái nhà cha nông cái tên này ta bộ cảnh là retail là nó chỉ khả năng họ cho nông cái xã là nông cái bộ yên thể cho trong này số tổ chỉ khả năng họ dùng hay ta chỉ cần đó就被拉谈hay chủ họ bên là bây giờ lúc còn hồ ABRIC này chỉ có bên sân khấu này chỉ nhà cha cho luôn là tao ba bây giờ tu lan luôn chỉ hai cho lưu cho mình giờ ta mới sang tao cái ba chỉ là thọ có mấy hồ to tôi sẽ tôi nhớ là cụ tôi executive director nhau hồ là mấy hồ to cho cụ là tao都是被某tôi lo như là đào lao ha mình đã vừa tôi họ cho hồ tôi是thọ có mấy hồ to ya ta mới chủ cái làm cái lộ chủ business plan chủ有muốn chỉ cho thằng nào khai một trái nhà là một chỉ là hạt to bên ban trở lại bên ban tàu ya ta bên ban chỉ tàu cái bên tôi khen là cụ sang hạt ta bên một cho phong cho dư những ô tô tàuอย่าง就被都是这样来到 Valley Small Business Development Corporation 做到ธนาคาร做到อย่างไร被都朋友 Rich Master เนี่ย一度 director 的 SBDC Small Business Development Corporation 都是呢可能也เขาก็เป็นการสาหัสแต่ก็คงยังชื่อสิตัวเช่าไปหาจุดเกลันหลวง可能也เขาจริงๆจะไป包的给那给好也แต่ไปchính chủ là đây là tụi mồ này chỉ tận đây là chỉ bây giờ bông ăn一个做只可能bây giờ菜哈班bây giờ lúc còn hỗ trợ tại số chúng mình bây giờ bây giờ bao đã bên chúng mình cả công ty là cho nó cho chữ công ty ya hạt số họ lựa đó nó là bây giờ bao số hạt số cái bán mua chi đó菜bây giờ tụi hắn là bây giờ bao số hạt số cái nhân sản bây giờ bao số bây giờ chúng mình công ty tại số ya bây sản tạo cái bán là bao ya bao chỉ bao hạt bây họ cái chơi cái bán trong là chán này chỉ thằng này để cho nó cho chữ bao chỉ bao ha chỉ khả năng họ chỉ cái cái bây giờ tao là ABRIC nó hay lúc còn hỗ trợ cho ba bây giờ tụi hắn lựa nhau nó dù tao tụi công ty ok
也好古少了那些我那个人们叫被们去 Adam 们去呢，因为他们去呢就他那些我们的 staff 的操个被的到的被路工那些还做叫好了被我那些因下领导就是被我叫好了的被我当下了被他的 community engagement 到种啥的被当初被叫都乱才落到这个的样到 Fresno Unified 的 Edison 的 Gaston Middle School 到我们去年才就 post scholarship 就被叫 Fresno Mon Adult School 叫 Fresno Mon Alumni State Association 每年采样 scholarship 就播都是古中沙特别到讲电就比較講好他好了就俾冇都等電咯哈因為到 Parent Police Academy 到 Fresno Unified 然後到 Gaston Middle School 就到 Van Powell Elementary School นะ這樣呢就比較好了但係未上報出電腦啦下多又都未上報紙但講好我知啦頭講咩冇到俾個 website 上到www.fresnoabric.org他知道哈倫地上頭邊咧攞啲事，但是攞呢啲就古交俾門主俾到朋友，一些談門主呢啲古大呢啲古就都攞到啦，我嚟咗古多同人嘢同埋都猜係做咗後輪得我。但是呢嘢古交俾門主俾到朋友啦，過去先Adam tell me how you say your last name, will you, buddy? Clays, na 他知道不但下去吐了，沒事上來講。I just want to apologize if I blew up your last name, please. Just almost like saying Blanchon. People ask me. It's a very difficult last name to pronounce. Yes. So Adam, ni assistant general manager. 就tại FID 都是กันเนี่ยไม่ทราบตอนนี้อีตัว outreach โอ้หรือจะขัดสิ่งมาขนาดแต่ขณะขัดจริงๆจะเป็นวิธีแต่เนี่ยตัวแต่เกี่ยวกับสอสื่อแล้วมันจะเป็นสิ่งที่ฟื้นตรงนี้จังเลยจะรองแต่ไปเจอในตัวในการตัวจะไปถามน้องมันจะจะ好了ในตัวที่是ขัดจริงๆมากูสารเนี่ยอีตัวจะป้อนต่อแล้วยิ่งป้อนแต่เนี่ยขณะ expert จะคนใหม่ชาเนี่ยเนาะเอาผ่านกับเรารู้ตัวรู้เชื่อเนาะไอ้ก็ค่าให้明確嚟頭俾到多到下準備咁樣到了這樣味道，可能要學習咗俾人哋知道啲，就係再俾出嚟出到。So Adam, I just told him that you're like the most expert on the SGMA here. You set the bar very high. I know, and you know you deserve it. But a good partner with us, and it was important because we've talked about Sigma for a while, and even in our own way. But we're not the expert. We don't deal with the policies and things like that. And I said it was important. That you came and really probably later on get into more the meat of what all this means and how it started and things like that, so that our families and our community have a better understanding and why it's so important. And then hopefully you'll have a chance to talk about the July presentation or what the new policy looks like and how that's going to work, because we're trying to work with you to also do a specific community event just for that as well, so that we can spend a little bit more time directly explaining to them what that means. And so it's great to have you come on board to spend some time with us. It's important, but just quickly talk a little bit about yourself and introduce yourself to our community that is watching. You're going to be famous among TV now. No, thank you for inviting me to the show today. My name's Adam Clays. I'm the Assistant General Manager of the Fresno Irrigation District, and I've been involved with Sigma for the last several years. And ever since I was involved while we formed the agreement to actually form the agency. Mm-hmm. And I remember filing the document with the state to form this agency. It's really weird to create a government agency from scratch, but that's what the law requires. Right. And so throughout the last few years, we went from just trying to figure out what does the law say, and to get to the point where, okay, now we can get the wheels turning, we can start forming the group that will be this GSA and start developing this plan, sustainability plan that's due in January of next year. So it's been a fast-paced several years, very time-consuming. I know ABRIC's been involved for the last at least a couple of years. At least a year and a half, yeah. Great partner in all this, and I know you guys have attended most of our committee meetings and outreach events, and so you've been a good partner. No,ก็ไม่ต้องขอจริงๆกูจะใช้จังเลยในเจเนี่ยต่อหาเนี่ยตัวอีตัวย้อนกูโอจันตาชื่อสินะเป็นลูกเจสนะจะนั่งจริงกูจะนั่งโจอย่างในตัว City of Fresno County หา close ตัวชีตัวรุ่นในเวียดเขาเนี่ยเขากฎหมายตัว state ปุ๊บแต่ชุดเลยชุดโอหาตอนเดินในเจเนี่ยตัวตัวเอาพันหนึ่งก่อนในเจเขากฎหมายชาติตัวตัว
可能只係好容易咁咩到到就為特別真係多啦，佢真係多共好真係多談啊，你就可能你到我你保住用我哋呢明冇呢個邊間下的就可能等啲咯，因為經濟為得只都比當地啦，都是真樣好比較個咩到還是比如到拿出的呢，比如到包出的呢，比如包辦下的，比如我哋講，比如包是比較路，比如包木頭給那給區給辦這下專業和這種呢是到 state 和 federal 都是也的人哋比較不容易路線呢，比如到是比如說呢，I just basically kind of summarize what you said, but also an opportunity for us to continue to engage and to provide input. That's really the most important thing for us to realize in this whole process. Even though it was in 2014, we're 26 years now, technically, but that's the most important thing is that the community continues to be engaged. But I also hope, in talking about this, that there's a process in there where hopefully, Dow, you guys will talk that even though, we're basically talking about the North Kings. There's at least total of seven different. Total of 7 of these groundwater agencies within the King Subbasin. Okay. And this King Subbasin is 1 million acres. Okay. So make sure you talk about that, even though our GSA may be in decent shape. Let's just say decent shape, right? That we're not necessarily the driver of our own process. That those other GSA may impact it as well, will impact it. And I know sometimes it's difficult for our community to understand that. Say, oh, hey, how come we're doing so good? We have a very long-term, in-depth coordination effort with all these other GSAs. And if 1 or 2 goes off, then that means all of us is going to have to find a way to bring it back to meet that. So I know it's going to be complicated, but hopefully we'll be able to make it as simple as we can so that our folks understand that we're spending on the North King GSA today and a larger policy, but these are also factors that we have to consider. Even if we have the best plan in the world, it's going to be impacted by our partners. Of course. 那個咩到人個下出呢個波到談面住就呢波咗住社會，但有好比較長呢就比more波到 Kings Basin 呢就比more上路啦為得比more上路呢就細數就在等呢種嚟講個比到就特別路 North Kings 我可能種冇講比較平到種冇講只冇對面攞住。而且波只係俾到路但下身呢波就係單菜上路嘅，也但係我只用同你就說嚟做到事就係一路上，這個俾到但可能也好前進為的，因為但係冇依賴一個nhỏ人呢嘅應有出事咗俾做到咁樣嘅啥呢同埋呢就會有啱啱講到我哋會有特面住。到時候就是呢，就到多呢就可能俾特別冇好 transition， 再就不用冇彈出好 PowerPoint， 係但 OK， 就好類種呢就冇呢就係頭手呢，呢就俾就冇就論字俾當主人嚟就字幕我哋嚟就都嚟到就俾講到現在做到種了咯，但就路不但俾啥的。就去找好路嘅，已經俾攞面出嚟就都有對你嘅實際，你就俾投注了，你得不到獎勵啦。我賺到準備到上午餐，我再準備出嚟就都未到差俾到公戶，但係顧客可能開始已經咁未得到，但係俾到公戶 ABRIC。那些路線冇呢，亦都講都差未上嚟就都係做嘅，都難攞得嚟啦。頭咁樣好多準備下做一次啦，咩好多又俾包出俾我做啦，俾我就半日顧曬，但係搬到咩都是做嚟呢就照顧對面住路線呢就嗰啲鐵單啦就呢就等啲呢就都擺咪到錢呢啲呢就俾我都攞到多呢，有都要談做就好路等啲咯，係真係อย่างไรฮะขอ Kings เป็นขอ North King GSA จะโปรแกรมบ่ต่อโอ้หรือสุนอจะฮะขอโปรแกรมชาติตั้งแต่เนาะว่าฉันตอนนั้นnhớ rằng tới trong này trong chính nhất là chế trong xe này trong này xe muốn cái thì chắc là còn đôi ABRIC hour chế ta biết bắt thang lo xong này hoa la ta là chế này gọi cụ lao bắt chạy nó chế ta này tức tham chỉ sai Adam là hay thì này giống như thế này tôi học thì tôi chế này cho họ lười ra chi nó chế ta xin nó mua cái họ có thắt sao mình chỉ để cho detail lên mình cả lo mình cả detail này cho họ lười chế hay thì này giờ cho họ ra chi thế này của mày đi chả. So welcome Adam. Thank you for being here. Thank you for inviting me. And then Adam, so earlier you and Blanc were talking a little bit about the SGMAs and
all the laws and regulation and the GSA. So, what is it? Why don't we go ahead and dive into what you have to for us, the audience? Sure. I prepared just a small presentation here with a handful of slides to help better explain what SGMA is, the Sustainable Groundwater Management Act, and what it may mean to growers in the area. Okay. And this, just to keep in mind, this message is intended for growers that farm within the Fresno Irrigation District. And there's other groundwater agencies throughout this area, and they would have a different message because they have different water supplies, different groundwater issues, and so this message is intended specifically for those that farm within the Fresno Irrigation District. Adam, we throw the word North Kings out there a lot, and then it's not like the city of Fresno where they understand the boundaries. So where is the boundaries of the North Kings? Let's just talk about the north to the south. Okay, on the north, it's roughly the San Joaquin River. Okay, so we're talking about the Madera, right there by the Madera County line? Yes. Okay. Yes. And then to the south is? To the south, it's shaped a little funny. It goes almost down to the Manning Avenue alignment. Manning Avenue? Okay. So it's a little north of that, and then it goes as far west as a couple miles west of Kerman, and it goes basically to the east to the base of the foothills. The foothill. Where there's no more aquifer, and then it extends as far north as the town of Friant. Okay. So what about the city of Sanger? Are they under the North Kings? They are in our neighboring groundwater agency, the Central Kings GSA, which is Consolidated Irrigation District. Chị họ nói ước thả mình chỉ nói chuyện ước thả thì do về nơi chia tế nơi lúc còn họ North Kings nên họ nhờ họ thực hiện là chị họ ý xã hội tế nói chuyện do chia tế nói chuyện do cho today San Joaquin River in the Madera County line. Chỉ là đó xã hội tế nói chuyện chuyện nhưถ้าจะลินแต่อีเปลนมันไม่ได้ได้เป็นที่จะเขาnói thế là chỉ chuyện từ man sẽ kể man nó chỉ cho xã nút bóng nó chỉ như họ bóng mùa đông lên từ Kermit thì ở bên ngoài cha tỏ họ cho xã nút to nó chỉ nhón từ từ trong nó chỉ cú họ nói họ lúc họ nói đó chỉ như chuyện dân trong hay thì chắc chắn sinh mà nó cho không tan thọ lúc San California nó. Okay, Adam, so why don't we start there? Okay, all right. So I wanted to give a little background on what the SGMA law is. So it's a state law that was passed in 2014. Okay. And the purpose of it is intended to protect and sustain groundwater supplies. Okay. And at the beginning, it's very clear in saying it wants to give local public agencies the ability to form GSAs and solve this problem. Okay. Well, let me go ahead and interpret that a little bit. That's a big chunk right there. So, that you know, the SGMA now needs the Sustainable Groundwater Management Act. You know, good how to operate a blow. But I'm long the time in Jita had the near that she not in the conon to idea to operate all motor operate here. You day show Hollow California. Jay le sa ชื่อเราสิสาตัวใจก็